Xin chào các bạn. Trong ký ức của nhiều người, bánh ít chần thơm ngon, hấp dẫn là món ăn không còn xa lạ đối với người miền Tây. Nó không chỉ đơn thuần là một món ăn thân thương và gần gũi, mà nó còn là cả một tuổi thơ và niềm ký ức. Trải qua bao năm, dù đã có hàng trăm món ăn mới ra đời, nhưng cách làm bánh ít chần truyền thống vẫn được nhiều người lưu giữ lại. Ngày nay, nếu muốn ăn bánh, chúng ta có thể mua rất dễ dàng ở nhiều nơi. Tuy nhiên, việc vào bếp và làm ra những cái bánh thơm ngon nóng hổi để chiêu đãi cả nhà thì còn gì tuyệt vời hơn nữa. Các bạn hãy vào bếp làm món bánh ít chần dai mềm thơm ngon này với mình nha. Sáng mẹ mình ra thăm vườn sớm, sẵn dàn hoa đậu biếc đầy bông, hái một mớ bông vô nhà để làm bánh ăn. Bánh ít chần ngày xưa chỉ đơn thuần làm có một màu trắng của bột. Hôm nay mình cũng làm bánh ít chần theo cách truyền thống, nhưng biến tấu thêm một ít màu sắc tự nhiên vào cho đẹp mắt và hấp dẫn hơn. Rửa thêm mớ lá cẩm để lấy màu tím pha bột làm bánh. Ở dưới quê mình thường sẽ tận dụng các loại rau, củ quả, trái cây có sẵn ngoài vườn để tạo màu cho các món ăn, vừa tự nhiên vừa an toàn. Ngâm vài cái nấm mèo vào nước cho nó nở mềm. Gọt và rửa ít củ sắn, củ cải đỏ để làm nhân bánh. Thêm vài trái dưa leo, mớ rau thơm để ăn kèm với món bánh ít chần. Nấm mèo sau khi nở mềm mình rửa sạch và cắt nhuyễn. Củ sắn với củ cải đỏ mình sắc mỏng, sắc sợi và cuối cùng là sắc hạt lựu. Mình sắc càng nhỏ thì nhân bánh càng ngon. Mình băm thêm ít thịt nạc để làm nhân bánh. Thịt mình băm nhuyễn thì khi mình trộn với củ và nấm mèo dễ dính với nhau hơn. Còn mớ củ sắn và củ cải đỏ mình sẽ cắt mỏng và cắt sợi để làm được chua ăn kèm. Sát sợi xong mình cho tất cả vào thau, thêm ít đường và nước chấm vào trộn đều cho thấm và để qua một bên. Củ sắn rất nhiều nước, nếu mình để vậy làm nhân bánh thì bánh sẽ bị nhão, nên mình sẽ cho củ sắn sau khi sắc hạt lựu xong vào một cái khăn để vắt bớt nước ra ngoài. Sau khi đã vắt bớt nước, mình cho củ sắn vào thau, thêm củ cải đỏ và hành lá sắc nhỏ, nấm mèo và thịt băm nhuyễn vào. Nêm thêm gia vị muối, đường, bột ngọt, ít tiêu cho vừa ăn theo khẩu vị của gia đình mình. Trộn đều tất cả các nguyên liệu cho hòa lẫn lại với nhau và thấm đều gia vị. Nấu ít nước sôi để pha bột.
mình có dùng thêm bột nếp nên mình cần nước nóng để pha bột. Bột nếp nếu mình pha bằng nước lạnh, xíu bột bị chảy không bắt được bánh. Mình dùng bột gạo, pha thêm ít bột nếp để làm da bánh ít trần. Có bột nếp vào thì da bánh của mình hấp lên nó sẽ mềm và ngon hơn. Cho bột gạo và bột nếp vào thau, thêm ít nước nóng vào. Bột đang nóng nên mình lấy cái muỗng lớn đảo cho bột thấm nước. Bột nguội bớt, mình dùng tay nhồi cho đến khi bột mình dẻo đều. Đúng rồi. Lá cẩm cũng đã ra màu tím rất đẹp. Mình sẽ múc lấy một chén đem đi pha bột làm da bánh. Mình cho ít nước lá cẩm vào thau bột và nhồi đến khi bột của mình nó có màu tím nhạt nhạt là được. Xíu hấp chín lên nó sẽ chuyển sang màu tím đậm hơn xíu, rất là đẹp. Qua đậu biếc dễ ra màu lắm, chỉ cần bỏ nó ra cái tô, cho nước nóng vào, để yên đó một chút là nó sẽ ra màu xanh tím rất là đẹp. Mình dùng màu của qua đậu biếc để pha với bột, nhồi cho bột và màu qua đậu biếc trộn đều với nhau, bột mình có màu xanh nhạt. Gọt thêm tàu lá chuối, lau sạch rồi xé thành từng miếng nhỏ giống như lá bịch đầu bánh tét là được. Mình cắt miếng lá chuối thành miếng nhỏ nhỏ để vừa viên bánh ít trần. Mọi thứ đã sẵn sàng, mình sẽ tiến hành làm bánh ít trần thôi. Mình lấy miếng bột do thành viên tròn rồi ép thành miếng mỏng, cho nhân vào, cuộn tròn bột lại cho bít hết nhân. Sau đó mình bắt đầu do cho viên bánh mình tròn lại. Mình làm viên bánh nhỏ vừa vừa là được, để bánh mình hấp xong bột nở ra là vừa. Viên bánh ít trần nhỏ nhỏ ăn nó dễ hơn, viên bánh lớn quá khó ăn lắm. Mình vo viên xong để hết vôi xề và mang đi hấp cách thủy. Bánh này mình hấp khoảng 10 đến 15 phút là bánh chín. Bánh này mình hấp lửa lớn xíu cho bánh mau chín và ngon nha. Trong thời gian đợi bánh chín, mình sẽ đi xắt dưa leo và rau để ăn chung với bánh. Dưa leo mình xắt mỏng ra, rau với cải mình cũng cắt nhỏ hết. Có rau giá đầy đủ thì ăn bánh ít trần mới ngon. Pha thêm chén nước mắm tỏi ớt để ăn chung với bánh. Mình cho nước mắm ra chén, thêm ít nước cốt chanh vào, thêm đường, tỏi ớt băm vào trộn đều lên. Vậy là mình đã pha xong chén nước mắm tỏi ớt thơm ngon rồi. Bánh mình cũng đã chín, bánh lên màu đẹp quá chừng. Mình nhấc nó xuống và lấy ra. Nhìn hấp dẫn quá, chuẩn bị ăn thôi nào. Bánh này ăn nóng là ngon nhất. Bánh ít trần với vỏ bên ngoài mềm dai, còn nhân bên trong thơm phức. Hương vị của bánh là sự hòa quyện hoàn hảo giữa thịt, nấm mèo và các loại rau củ, kết hợp với nước mắm tỏi ớt chua chua cay cay, được xem là linh hồn của mọi món ăn. Ăn kèm với dưa leo và rau sống giúp cho món ăn trở nên ngon hơn, ăn hoài mà không ngán. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy trổ tài món bánh ít trần này để cả nhà mình cùng thưởng thức nha. Nó rất là ngon, lạ miệng mà không ngán. Làm xong các bạn hãy chia sẻ với mình về thành quả nha. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Xin chào tạm biệt.